một mốc son vàng sáng ngời chủ nghĩa anh hùng cách mạng. Bằng cuộc chiến đấu anh dũng kiên cường, các anh hùng liệt sĩ rút tiền điện đắc mệnh. Chỗ nhỏ nhỏ đi thế á. Ở dựa là đừng đi, còn một ngôi xưa là chỗ là một lão như đi là một gần một ổ nhỏ như thế này. Là một ổ đi là 13 người. Ôi trời. Đò xuôi Thạch Hãn xin chào nhẹ, đáy sông còn đó bản tôi nằm, có tuổi 20 thành sóng nước, vỗ yên bờ bãi mãi ngàn năm. Đó là những câu thơ mà lúc mà đọc lên mình cũng cảm thấy rất là xúc động. Khi mà ở đảo Cồn Cỏ thì mình có nói với các anh ở huyện ủy là em có sở thích đi chơi lung tung, và các anh cười nói là để mình có thể đi chơi lung tung như nữa thì là có công rất lớn của những anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì sự độc lập tự do của Tổ quốc. Đó là một nhận xét rất là xác đáng. Cho nên khi ghé thăm thành cổ Quảng Trị, bến đò Thạch Hãn thì mình đã rất là xúc động và muốn tìm hiểu nhiều hơn nữa về mảnh đất Quảng Trị. Và để tìm hiểu về một mảnh đất thì không có nơi nào hợp lý hơn là bảo tàng của nơi đó. Ở mỗi bảo tàng thì đều có dàn cảnh tiết để nói lên chủ đề chính của bảo tàng. Và ở Quảng Trị thì hình ảnh được chọn là hình ảnh cây đời, với ý nghĩa là tượng trưng cho sự vươn lên, cho khát vọng vươn lên mà tỉnh Quảng Trị đang hướng tới. Và ở phía sau và hai bên là những bức phù điêu miêu tả hình ảnh sinh hoạt, chiến đấu và văn hóa của người Quảng Trị. Mình đã từng phải bất ngờ vì kiến thức địa lý của nhiều người bạn khi mà có người tưởng là Quảng Bình là ở phía trong miền Nam, ở rất xa Hà Nội, cho nên hẳn là đâu đó cũng sẽ có những người không biết Quảng Trị nằm ở đâu. Thì đây, Quảng Trị là nằm ở miền Trung của Việt Nam nhé, ở giữa Huế và Quảng Bình, ở phía bắc của tỉnh Thừa Thiên Huế. Đài Nam Nhất Thống Chí thì miêu tả Quảng Trị là phía đông đến biển nhỏ, phía tây giáp nhiều núi rừng, thế nước bao quanh, hình núi ôm bọc. Danh Sơn thì có núi Tá Linh, Đồng Ba Man. Đại Xuyên thì có sông Thạch Hãn, sông Vĩnh Đình. Sơn Bảo thì có Trấn Lao. Hải Tấn thì có Tung Luật, Việt Yên. Lại có ra đồng dài lớn theo bờ biển chảy vào phía nam. Nghiễm nhiên là một sa thành ủng hộ. Thật là một nơi hình thắng của chốn kỳ phú vậy. Đây là những bằng chứng cho thấy là văn minh loài người là đã xuất hiện trên đất Quảng Trị từ cách ngày này 1,5 vạn đến 3 vạn năm. Và nói một cách thật lòng, không hề giấu dốt, thì mình mù tịch về khảo cổ học và không biết những cục đá đi là có khác gì so với những cục đá bình thường. Đây là gian phòng giới thiệu về Quảng Trị kỷ nguyên Champa, nhưng mà lại đang đón khách, không biết là vì chưa hoàn thành hay là đang. Đã nhìn thấy khá nhiều loài tiên trên đời, nhưng mà thực sự hôm nay là lần đầu tiên thấy những tờ tiền này. Đây là tiền Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, được lưu hành trên thị trường Quảng Trị từ 1946 đến 1954.
Những Tô Tiên hoàn toàn xa lạ đối với mình luôn. Hiệp định Geneva năm 1954 thì đã quyết định là lấy vĩ tuyến 17 là giới tuyến quân sự tạm thời ở Việt Nam. Và cái tạm thời này thì được kéo dài đến tận năm 1975. Mấy ngày ở đấy mà ướt nước mắt biết bao nhiêu lần nữa đó. Nhắc đến Quảng Trị là sẽ nói về cuộc chiến tranh kháng chiến chống Mỹ. Hồi nữ miền Bắc Việt Nam cơ bản là thảm rải bom của Mỹ, nhưng mà tất nhiên Câu Hiền Lương là nơi bị bắn phá ác liệt nhất. Và với sự hy sinh của rất nhiều chiến sĩ thì cho đến hiện tại lá cờ Việt Nam vẫn tung bay phấp phới ở Bình và Hiền Lương. Quảng Trị được nhớ đến như vùng đất của những trận đấu lớn, là vị trí quan trọng để Việt Nam giành chiến thắng trong cuộc chiến chống thực dân xâm lược. Ở đây thì mọi người đang được xem những hiện vật của hàng rào điện tử McNamara được Mỹ dựng lên ở phía nam của sông Bình Hải để ngăn chặn sự xâm nhập của quân đội Việt Nam. Và hàng rào này thì bao gồm rất nhiều thiết bị điện tử hiện đại, tiêu tốn của quân đội Mỹ 2 tỷ USD vào những năm 1960. Luôn thắc mắc là cuộc sống của một phóng viên chiến trường thì sẽ diễn ra như thế nào? Cuộc chiến bảo vệ thành cổ Quảng Trị năm 1972 luôn được coi là biểu trưng cho khát vọng độc lập, tự do của dân tộc Việt Nam. Suốt 81 ngày đêm, quân địch đã điên cuồng đánh phá với nhiều loại vũ khí hiện đại, biến thành cổ Quảng Trị thành một cối xay thịt người. Trong những hồi ức về 81 ngày đêm hoa lửa thì điều khiến mình xúc động nhất là câu chuyện về những cựu sinh viên Hà Nội tạm gác bột nghiên để lên đường chiến đấu. Và khi đi thì nhiều người mang theo hành trang là sách tiếng Nga, là giáo trình cơ khí. Ai cũng hy vọng là có ngày trở về để tiếp tục đi học. Sân mãi cuối cùng cũng đến ngày chiến thắng các bạn ạ. Hãy biết ơn hòa bình. Đây là một số hình ảnh về tỉnh Quảng Trị thời kỳ hòa bình và đổi mới. Một em bé đang vui chơi với những tàn tích của chiến tranh. Hy vọng là đất nước của chúng ta sẽ không bao giờ quay lại thời kỳ đau thương đó nữa. Hỏi gì mà rồi là chắc như lại Quảng Trị. Bảo tàng Quảng Trị với nhiều thông tin và hiện vật quý giá là một địa điểm rất thích hợp cho những ai muốn tìm hiểu về lịch sử văn hóa Việt Nam. Và mình làm video này khi mà có thông tin là Quảng Bình và Quảng Trị sắp được sáp nhập với nhau, thì mình rất tự hào khi được trở về làm một với mảnh đất anh hùng này.